Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học tên các loài động vật. Khủng long. Đây là con khủng long gì? Đây là khủng long thổi nhựa. Khủng long đầu dùi dìu. Đúng không? Nó thổi nhựa rồi mà. Không thổi nhựa ở đâu thì khủng long đầu dìu. Ok. Khủng long đầu dìu màu gì? Màu cam. Màu cam. Ok, màu cam. Rồi, tiếp tục. Đây là khủng long gì đây? Khủng long có gai này, khủng long gì đây? Khủng long đuôi búa. À, đây là khủng long đuôi búa hả? Ok, khủng long đuôi búa. Rồi, tiếp tục. Đây là con gì đây? Đây là khủng long ba đầu. Ồ, đây là khủng long ba đầu. Ba đầu màu gì đây? Màu nâu. Ok, khủng long ba đầu màu nâu. Ok. Tiếp tục, đây là con khủng long gì đây? Khủng long dai. Khủng long gì mà có màu xanh lá cây đây? Khủng long. Khủng long có mỏ như mỏ chim. Khủng long có sừng. Khủng long có sừng. Ok. Rồi, tiếp tục. Khủng long gì mà có hai cái đầu đây? Khủng long hai đầu. Hai đầu màu gì đây? Màu cam. Màu cam. Vây của khủng long màu cam màu gì đây? Màu cam. Màu đen. Lưng màu đen đi đúng không? Đấy. Thế còn trên đầu nó có cái gì kia? Trên đầu nó có hai cái gì? Có cái màu đúng không? Đúng rồi. Tiếp tục, khủng long gì màu đỏ đây? Nó hai đầu. Hai đầu màu đỏ, cũng có màu và lưng màu gì? Lưng đó. Lưng màu đen đúng không? Đúng. Ok. Tiếp tục, đây là khủng long gì đây? Khủng long thật đuôi dài. Đuôi gai hả? Đuôi gai lưng. Vậy lưng có vảy to đúng không? Màu gì đây? Màu xanh lá cây. Màu gì? Màu xanh lá cây. Ok, màu xanh lá cây. Rồi, tiếp tục. Đây là con khủng long gì đây? Khủng long ba đầu. Ba đầu màu gì đây? Màu xanh nước biển. Đúng rồi, màu xanh nước biển. Ok. Tiếp tục, đây là khủng long gì đây? Khủng long chim. Khủng long chim. Tại sao lại gọi là khủng long chim? Nó biết bay. Có cánh biết bay đúng không? Đúng rồi. Wow, khủng long chim cánh đẹp quá. Rồi, nào, đọc tên từng con nào. Khủng long hai đầu. Màu đỏ. Khủng long gì đây? Đầu dìu, màu cam. Khủng long đuôi búa. Đuôi búa. Rồi, khủng long gì đây? Khủng long ba đầu màu nâu. Khủng long gì đây? Long... màu xanh lá cây. Khủng long gì đây? Khủng long hai đầu. Hai đầu. Khủng long thật đuôi dài. Đuôi gai. Rồi. Khủng long gì đây? Khủng long ba đầu. Ba đầu màu gì? Màu xanh lá cây. Rồi, điều đây. Khủng long chim màu xanh lá cây. Đúng rồi. Tạm biệt các bạn nào. Tạm biệt các bạn. Bye bye. Hey.